Visit my website in description for best pimples popping, cyst removal, blackheads extraction videos. Don't forget to visit my website in description after video is finished. Okay, it's okay. Alright. Alright. Alright? Chưa bà nội tôi còn ngồi nữa. Chưa? Okay. Alright? Okay, two hands. No, em. Two hands. Đứng ở đây đi, đứng ở đây đi. Đó. Mày nhọi vô đi, mày váy thì tao cầm. Em ơi, ở đây. Chút xíu chưa. Okay, chưa. Okay. Thấy mẹ thấy mẹ đâu đây. Chưa. Nó trái đèn á. Okay. Come on. Rồi bà nội hất một cái rồi dân. Mày mò chứ tao chết đi mà. Chứ sao Cái luôn. bay á, nhớ là nằm phố thấy được cái ghế rồi. Đi đây nha. Cái tài mày không? Quên tao lên. Trái đèn. Bà nội không thấy đường. Nhớ gì nè. Không thấy gì hả? Khó lắm. Okay. Oh, film. Okay. Đưa lên đó Rồi hả? No, film. Okay. đưa cho thấy chứ đưa lên. Ngày hôm nay không có coi ngày rồi. Bà nội không thấy đường nha. Đưa giấy rồi cho tao quay. Cái dáng cứng lắm. Ngồi thôi. Rồi em thấy đường bà che hết bóng đèn của em rồi. Okay. Ghê. Có một bên là bên kia không có. Ăn nhiều ghê mày. Có một bên là. Okay. Chắc 45 thì thôi.
Ba giữ á. Rồi. Ok, cái này. Ok. Còn cái nữa. Không có thay đồ. Hết rồi đó, lấy ra đi hết rồi. Xong chưa? Xong rồi. Cái này xong rồi. Ok. Camera. Ok. Visit my website in description for best pimples popping, cyst removal, blackheads extraction videos. Don't forget to visit my website in description after video is finished.